Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay để đổi món chay, Diễm sẽ làm món bì chay. Từ đó mình làm bì cuốn chay nè, hoặc là bún bì chay rất là ngon. Trong video Diễm cũng chia sẻ cách mình tự làm thịt chay nha, bằng cái bột mì căn. Rất là đơn giản và ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm những món chay này với Diễm nha. Để cho miếng thịt chay được đậm đà thì mình sẽ làm cái nước sốt để mình pha vào. Diễm có 1 muỗng canh nước sốt xá xíu. Đây là cái hũ sốt xá xíu mà Diễm dùng. Cái này mình dùng chay hay mặn đều được ha. Nếu mà mình không có thì mình thay bằng mật ong và tí xíu hạt nêm nấm. Tiếp theo Diễm có 1/2 muỗng cà phê hạt nêm nấm, 1/4 muỗng cà phê tiêu, 1/5 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Nếu mà mình không thích thì mình không cho, nhưng mà cho thì nó sẽ thơm hơn. 2 muỗng cà phê nước tương. Nước tương thì Diễm dùng cái loại nước tương chấm của Maggi nha. Nếu mà mình dùng cái loại khác mặn hơn thì mình nên dùng 1,5 muỗng cà phê thôi. 2 muỗng cà phê dầu mè. Và mình sẽ khuấy cho hỗn hợp này nó thật là đều với nhau luôn. Cái nước ướp này cũng giống như là cái nước ướp xá xíu vậy đó. Vì vậy khi mà mình làm cái thịt chay nó rất là thơm. Sau khi mình khuấy xong thì nó sệt như vậy nè. Diễm cho thêm vào 100ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh. Và mình sẽ khuấy cho nước nó hòa đều với cái hỗn hợp sốt. Để làm thịt chay thì mình cần 100g bột gluten hay còn gọi là bột mì căn. Thì đây là cái gói mà Diễm dùng. Nếu mà mình ở Na Uy thì mình cứ vào internet mình gõ cái tên Wheat Gluten này thì nó sẽ ra những cái cửa hàng hoặc là những cái website để mình đặt mua rất là dễ dàng và rẻ lắm. Hoặc là nước ngoài thì mình có thể mua trên Amazon. Mình sẽ cho từ từ cái hỗn hợp nước sốt vào trong bột, vừa cho và mình khuấy đều ha. Khuấy đều tay cho tới khi mình cho hết cái hỗn hợp nước sốt vào. Rồi mình cũng khuấy bột theo một chiều nha. Như vậy thì Diễm thấy cái bột nó dễ hòa đều với hỗn hợp chất lỏng hơn. Mình khuấy cho tới khi mà mình thấy bột nó đã hút hết cái hỗn hợp chất lỏng. Thì bây giờ mình sẽ đeo bao tay vào, hoặc mình dùng tay cũng được. Mình nhồi sơ ha, cho bột nó đều. Thì lúc này cái bột nó rất là dai. Mình vừa nhồi và mình vừa ấn xuống như vậy nè. Cho cái miếng bột nó dẹp dẹp thì khi mà mình hấp nó mau chín hơn và nó nhìn cũng giống cái miếng thịt hơn. Thời gian thì cũng nhanh lắm ha, khoảng chừng 30 cho tới 45 giây à. Và mình cầm lên mình thấy nó rất là mềm và dai. Bây giờ mình có thể mang mình đi hấp liền cũng được. Nếu mà mình muốn cho nó dai hơn tí xíu thì mình đậy kính lại và mình để cho nghỉ 30 phút. Mình có thể làm sẵn như vậy đó, rồi mình cất vào trong tủ đông đá. Khi nào mà muốn ăn thì mình mang mình để tan mình hấp, hoặc là mình hấp sẵn vẫn được luôn ha. Thì hấp Diễm cho vào cái dĩa nhỏ như vậy. Và mình để đợi nước sôi thì mình hãy cho lên. Và thời gian hấp thì cái miếng này nó có độ dày khoảng cỡ chừng 3-4cm thì Diễm hấp 25 phút ở lửa trung bình. Mình luôn giữ cho nước sôi ha. Khi mà cái miếng thịt chay này nó chín mình mở ra, mình thấy nó căng phồng lên. Và dùng tay mình ấn vào, mình thấy nó rất là dai, có độ đàn hồi tốt ha. Có thể khi mà mình hấp xong nó ra tí xíu nước cũng không sao hết. Bây giờ mình đi làm phần bì chay nha. Thì Diễm sẽ sử dụng khoai tây. Ở đây Diễm cần là 500g. Mình sẽ sử dụng luôn cái vỏ, vì vậy mình rửa cho sạch nha. Nếu mà cái chỗ nào nó bị đen hoặc là bị hư thì mình cắt mình bỏ. Cái vỏ của khoai tây thực ra có rất là nhiều dinh dưỡng. Mình không ăn mà mình gọt mình bỏ đi rất là tiếc. Diễm lấy một cái thau Diễm cho vào 1,5 lít nước. Sau đó mình sẽ cho vào 1 muỗng cà phê muối để mình ngâm khoai tây khi mà mình cắt ra, tránh cho khoai tây nó bị đen đó. Khoai tây thì Diễm thấy mình nên cắt nha, tại vì Diễm có thử bào thì Diễm thấy nó hơi bị nhuyễn đó. Mình cắt thành từng cái sợi như vậy. Thì khi mà mình chiên nó dễ dàng và mình ăn nó sẽ ngon hơn là nó quá nhuyễn. Cho hết khoai tây vào trong cái hỗn hợp nước muối và mình ngâm trong vòng 5 phút ha. Như vậy thì mình có vớt ra mình để lâu thì khoai tây nó không có bị đen. Sau 5 phút thì Diễm sẽ mang khoai tây Diễm đổ ra và mình xả sơ lại với nước lạnh nha.
Rồi bây giờ mình để cho thật là ráo. Diễm để ở đây 30 phút á, lâu lâu mình xốc lên tí xíu. Còn nếu mà không có thời gian á, thì mình có thể lấy giấy nhà bếp á, mình thấm cho nó khô. Như vậy khi mình chiên nó không có bị nổ và nó trào cái dầu ra ngoài. Khi chiên á, thì mình đợi dầu nóng khoảng 120 cho tới 150 độ C là mình cho khoai tây vào. Và Diễm lưu ý là mình nên cho từ từ ha. Mình không nên cho lúc dầu thiệt là nóng thì dễ làm dầu nó bị trào. Sau khi cho hết khoai rồi thì mình sẽ chỉnh lửa trung bình. Tức là bếp Diễm có 9 số thì Diễm để cái số 6,5 và mình chiên ha. Thời gian chiên là từ 15 cho tới 20 phút. Mình cứ chiên như vậy, thỉnh thoảng mình tới mình đảo sơ là được. Khi mình thấy khoai nó nổi lên trên hết là nó đã chín đó. Thì tùy mình thích, nếu mà mình thích ăn mềm á, thì như vậy là mình vớt ra được nè. Còn nếu mà mình thích ăn nó giòn á, thì mình đợi thêm tí xíu. Đó, Diễm đợi thêm tí xíu thì nó chuyển sang cái màu vàng như vậy. Thì vớt ra liền nha. Nếu mà đợi lâu nữa thì cái khoai nó vàng quá, nó cứng không có ngon. Vớt khoai ra thì mình cứ để lên cái rổ cho nó ráo dầu là được. Bây giờ mình đi chuẩn bị những nguyên liệu tiếp theo. Diễm có 20g cái phần trắng của baro. Bây giờ mình cắt nhỏ ha, giống như mình bằm đó, để mình phi lên. Mình có cái dầu baro, tí xíu nữa mình trộn vào trong cái phần bún tàu, nó rất là thơm. Mình cắt nhỏ như vậy là được. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương nha. Rồi mình cho cái phần baro mình đã cắt nhỏ vào. Bật lửa lớn, mình đợi cho tới khi dầu nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình phi cho cái phần baro này nó thơm và nó hơi vàng thôi ha. Đó, như vậy thì mình nhắc khỏi bếp liền, mình đừng có để lâu thì baro nó sẽ bị cháy không có ngon. Nhắc khỏi bếp á, Diễm cũng tiếp tục, Diễm đảo sơ tí xíu rồi mình đổ ra một cái chén để mình tiếp tục mình dùng cái chảo này, mình rim cái phần thịt xá xíu chay. Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn và baro trắng á, mình cắt vài khoanh ha, khoảng chừng 10g mình cho vào để mình khử dầu cho thơm. Để lửa lớn á, khi mà mình thấy dầu nó sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình cho miếng thịt chay vào. Diễm nêm thêm vào đây 1/2 muỗng cà phê nước tương để cho nó vừa có cái độ đậm ở bên ngoài và cái màu cái miếng thịt chay nó cũng đẹp. Và từ lúc này á, mình để cái lửa trung bình, mình rim khoảng 5 phút nha. Khoảng 1-2 phút á, mình trở mặt thịt một lần cho tới khi mình thấy nó có cái màu vàng đẹp là được. Mình chiên như vậy giúp cho cái miếng thịt nó thơm hơn là mình chỉ hấp thôi. Thịt sau khi chiên xong như vậy á, nếu mà không có thời gian á, mình cứ cất vào trong tủ đông đá. Khi nào ăn á, thì mình lấy ra, mình để cho nó tan mềm rồi mình hâm nóng lại là mình ăn được. Đó, lúc này là đạt rồi nè, Diễm thấy cái màu vàng rất là đẹp thì mình gấp ra nha. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần bún tàu. Bún tàu thì mình cần 40g, tức là một lọn như vậy nè. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng miếng cũng được ha. Đây là cái hiệu bún tàu mà Diễm dùng thì mình mua ở trong tiệm Á thôi. Bún tàu á, thì mình bắt một cái nồi nước lên, mình đợi nước sôi, mình cho bún tàu vào. Và từ lúc này á, mình luộc ở cái lửa trung bình trong vòng đúng 4 phút á, thì Diễm thấy cái bún tàu rất là vừa ăn. Thỉnh thoảng mình đảo sơ ha. Khi mà mình thấy cái bún tàu nó chuyển sang trong hết như vậy là đạt nè. Mình cũng có thể ăn thử nha. Mình chỉ nên luộc vừa chín tới thôi. Luộc mềm quá thì khi trộn vào bì nó lại mềm không có ngon. Nhắc nồi bún tàu khỏi bếp thì mình đổ ra liền nha. Đổ ra một cái rổ. Và bây giờ mình xả cái nước lạnh á. Mình làm cho cái sữa bún tàu nó vừa sạch và nó săn lại, nó không bị quá mềm. Rồi mình để cho thiệt là ráo nước ha. Mình cứ xóc lên như vậy nè. Khi mà mình thấy ráo nước rồi á, thì mình lấy cái phần baro hồi nãy mình đã phi thơm á, mình cho vào. Diễm vớt cái baro thôi. Nếu mà mình thích ăn béo á, thì mình có thể cho hết cái phần dầu vào cũng được. Rồi mình sẽ trộn lên cho thật là đều nha. Như vậy thì bún tàu nó không có bị dính và nó còn thơm nữa. Sau đó mình dùng kéo đó mình cắt cho cái sữa bún tàu nó ngắn. Như vậy thì khi mà mình trộn vào trong bì nó đều hơn. Bây giờ mình đi cắt thịt chay. Thì cái miếng thịt chay này á, mình chỉ dùng phân nửa thôi. Tại vì cái công thức bì này nếu mà mình dùng nhiều quá cũng không ngon. Phân nửa này á, thì Diễm cân nó khoảng hơn 100g.
và mình sẽ cắt thành từng cái sợi như vậy nè. Khi mà mình cho vào bì thì nhìn rất là giống cái thịt thiệt. Các nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong hết rồi. Bây giờ mình đi trộn bì nha. Lấy một cái thao to to chút ha. Diễm cho khoai tây mình đã chiên vào nè. Tiếp theo là mình cho bún tàu và 100g thịt mình đã cắt nhỏ ha. Rồi bây giờ mình nêm nếm để cho bì nó đậm đà. Diễm cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng canh đường. Nếu mà mình không thích ăn có vị ngọt nhiều thì mình dùng 1/3 muỗng canh, 1/2 muỗng canh hạt nêm nấm. Và mình trộn cho những cái gia vị này nó thật là đều với nhau. Thường ăn chay thì Diễm thấy ăn mặn và có cái vị ngọt hơn là mình ăn mặn bình thường. Đó, mình trộn đều, mình thấy bắt đầu nó thấm và nó mướt như vậy. Mình có thể ăn thử ha. Mình ăn thử lúc này thì nó hơi đậm, nhưng mà mình sẽ nêm thêm thính nữa. Thì thính Diễm cho khoảng 3,5 muỗng canh á. Thính tức là gạo mình rang lên cho vàng thơm rồi mình xay ra cho nhuyễn. Còn nếu mà mình không có thời gian làm thì mình mua. Diễm dùng cái hiệu này Diễm thấy cũng ngon nè. Cho thính vào thì mình trộn đều và mình thấy lúc này nhìn rất là giống bì mặn luôn. Bì chay này mình có thể làm số lượng nhiều rồi mình cất vào trong tủ đông đá đó. Khi nào ăn thì mình lấy ra mình để cho tan. Muốn mềm thì mình hâm trong lò vi sóng tí xíu, rất là ngon. Vậy là mình đã xong rồi. Bây giờ mình đi làm phần nước chấm nha. Nước chấm thì Diễm cần 1 muỗng canh đường. Về nước thì mình cần 4 muỗng canh, tức là 60ml. Và mình sẽ dùng nước sôi ha, cho nó đường dễ tan. Mình khuấy ra cho đường nó tan hết rồi mình hãy cho nước mắm. Nước mắm thì Diễm sử dụng nước mắm chay nha. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng nước tương. Diễm cho vào đây là 1 cộng với 2/3 muỗng canh ha. Mình có thể cho từ từ để mình nêm cho vừa cái khẩu vị nhà mình. Còn nếu mà mình cho nước tương thì mình nên cho khoảng 1 muỗng canh nước tương trước rồi mình nêm ha. Tại vì nước tương nó mặn hơn cái nước mắm chay này. Rồi Diễm cho thêm 1/2 muỗng canh nước cốt chanh. Cái nước chấm này nó sẽ có cái vị mặn nhẹ và chua ngọt nha. Và cái này Diễm làm cái lượng để mình ăn bì cuốn chay. Nếu mà mình ăn bún bì chay thì mình nên làm gấp đôi cái công thức này ha. Về rau thì mình sẽ có xà lách nè. Và mình nên có những cái loại rau thơm như là húng lủi ha. Hay là húng cây hoặc là rau kinh giới. Hoặc là mình có thể sử dụng tía tô cũng ngon. Diễm thì Diễm thích cho húng cây hơn. Bánh tráng để cuốn bì chay thì tùy mình có cái loại bánh tráng nào. Diễm dùng cái hiệu này thì Diễm thấy nó dai. Khi mà mình cuốn nó ít có bị rách. Hôm nay Diễm sẽ cuốn bì chay. Và để nhanh mình cuốn một cuốn lớn xong mình cắt nhỏ ra. Vì vậy Diễm sử dụng cái bánh tráng vuông. Và nó có cái mặt nhám, cái mặt láng. Thì lúc nào mình cũng để cái mặt láng nó nằm bên dưới ha. Mình sẽ nhúng nước ấm và mình nhúng đều hết cái bánh tráng. Tại vì cái bánh tráng này nó hơi dày đó. Nếu mà mình nhúng sơ mình cuốn xong mình để cái bánh tráng nó dễ bị cứng trở lại, ăn không có ngon. Rồi sau đó mình sẽ cho xà lách vào đầu tiên. Tiếp theo thì mình mới cho rau thơm. Và cái này mình có thể cuốn sẵn như vậy. Hoặc là mình dọn lên bàn, ai ăn tự cuốn cũng được ha. Sau khi cho rau thơm rồi thì mình cho bì. Bì thì mình nên cho nhiều nhiều tí xíu ha. Và khi cuốn mình nên cuốn cho nó chặt tay một chút. Tại vì nếu mà mình cuốn lỏng tay quá, cái lúc mà mình cắt thì cái bì nó dễ bị rớt ra ngoài. Nếu mà nhà mình có tiệc thì mình cuốn như vậy mình cắt ra rất là nhanh. Hơn là mình cuốn từng cái cuốn nhỏ. Cái cuốn này thì Diễm chia nó ra làm 6 phần bằng nhau. Thì Diễm thấy mình chấm một chấm mình bỏ vô miệng mình ăn là vừa vặn luôn. Còn nếu mà mình không thích ăn bì cuốn chay mình có thể ăn bún bì chay cũng rất là ngon. Bún bì chay thì mình cho rau vào nè ha. Mình có xà lách nè, mình có rau thơm, mình có thể cắt nhỏ ha. Rồi mình cho giá nè. Và bún thì Diễm thấy mình nên ăn cái bún sừ nhỏ nó sẽ ngon hơn. Sau khi cho bún thì mình cho bì lên trên thôi. Cái món bún bì chay này rất là đơn giản nhưng mà ăn ngon lắm luôn. Nếu thích mình có thể cho thêm đậu phộng rang vàng lên ha. Nước mắm khi ăn thì mình cho ớt bằm nè.
Tiếp theo mình cắt tí xíu cái phần trắng bơ rô mình cho lên trên, nó vừa thơm và nhìn cũng giống như có tỏi vậy đó, nhìn cho cái chén nước chấm nó hấp dẫn hơn. Tô bún bì chay này khi ăn thì Diễm thấy cái hương vị không có thua gì với lại bún bì mặn hết. Bì chay này tiện ở chỗ là khi mình làm xong mình cứ bảo quản trong tủ đông đá được 3 tháng nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn chay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.